được coi là xương sống của nền kinh tế. Hệ thống tài chính ngân hàng góp phần làm cho dòng lưu chuyển hàng hóa, dịch vụ hoạt động một cách trơn tru. Chính vì thế, mình xin giới thiệu đến các bạn một tổ chức tài chính mang tầm chiến lược quốc gia, đó chính là Vietcombank. Trong video này, chúng ta sẽ tìm hiểu Vietcombank có gì đặc biệt. Với sứ mệnh và tầm nhìn là trở thành ngân hàng số 1 tại Việt Nam, top 100 ngân hàng lớn nhất khu vực châu Á, Vietcombank có nhiều năm hoạt động kinh doanh dẫn đầu. Từ một ngân hàng thương mại nhà nước được chính phủ thí điểm cổ phần hóa và chính thức là ngân hàng thương mại cổ phần vào ngày 2 tháng 6 năm 2008. Với lịch sử, Vietcombank là tiền thân cục ngoại hối của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, được thành lập vào ngày 1 tháng 4 năm 1963. Lúc đó, Vietcombank có hai chức năng. Chức năng thứ nhất là chức năng ngân hàng ngoại hối, chức năng thứ hai là chức năng quản lý điều hành ngoại hối. Cùng thời điểm đó, Vietcombank có một quỹ ngoại tệ đặc biệt. Quỹ này là để nhận vốn viện trợ ngoại tệ. Tháng 4 năm 1965, theo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đã thành lập một tổ chức thanh toán đặc biệt mang tên B29 tại Vietcombank. B29 hoạt động khá độc lập và tuyệt mật dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Bộ Chính trị và Thường vụ Trung ương Cục miền Nam. Với cơ cấu tổ chức gọn nhẹ, nhân sự chỉ trên 10 người, hoạt động trong thời gian 10 năm. Quỹ ngoại tệ đặc biệt B29 đã vận chuyển và chuyển khoản một lượng lớn ngoại tệ vào chiến trường miền Nam. Tuy nhiên, trải qua nhiều năm hoạt động và khi mối quan hệ kinh tế đối ngoại phát triển thì xuất hiện những khó khăn và trở ngại trong quá trình hoạt động. Chính vì thế, năm 1977, Vietcombank không còn giữ chức năng quản lý điều hành ngoại hối mà chỉ chuyên doanh đối ngoại, độc quyền kinh doanh ngoại hối của cả nước. Cùng với sự chuyển đổi hình thức sở hữu thì Vietcombank còn có sự thay đổi về hình ảnh nhận diện thương hiệu của mình. Từ logo thương hiệu cũ, các chữ cái nghiêng V, C, B được lồng vào nhau dễ gây rối cho người nhìn và nhìn nó trông có chút truyền thống, nên ban lãnh đạo quyết định năm 2013 Vietcombank chính thức thay đổi nhận diện thương hiệu. Sự kiện diễn ra đúng thời điểm Vietcombank tròn 50 tuổi. Với logo mới, màu sắc chủ đạo là màu xanh lá, nền trắng và chữ cái V đầu tiên mang một sức mạnh của tự nhiên, thể hiện sự phát triển bền vững với tinh thần quyết thắng đoàn kết. Và câu slogan chung niềm tin vững tương lai khẳng định cam kết của Vietcombank luôn đồng hành cùng khách hàng. Điều thứ ba, hiện nay cơ cấu sở hữu của Vietcombank gồm 3 cổ đông. Cổ đông lớn nhất là Ngân hàng Nhà nước Việt Nam chiếm 74,8% tổng số cổ phần. Tiếp theo là cổ đông chiến lược chiếm 15% và còn lại là cổ đông khác chiếm 10,2%. Đặc biệt, cổ đông chiến lược là ngân hàng Muzio Nhật Bản. Thương vụ bán vốn này được ký kết vào ngày 30 tháng 9 năm 2011. Đây được coi là thương vụ bán vốn lớn nhất lúc đó với giá trị 567,3 triệu đô la Mỹ. Và tổ chức tài chính Credit Suisse tư vấn và dàn xếp giao dịch. Muzio Corporation Bank thuộc tập đoàn tài chính Muzio là tập đoàn lớn thứ 3 tại Nhật Bản và xếp thứ 20 trên thế giới, chuyên tập trung vào các tập đoàn tổ chức lớn ở khu vực công trong nước và nước ngoài. Từ Muzio là thuật ngữ cổ của Nhật Bản, nghĩa là mùa lúa mới thu hoạch, thể hiện cam kết của tập đoàn tài chính Mizuho hàng đầu của Nhật. Chi tiết về tập đoàn thì sẽ trong một video sau. Thứ tư, sau hơn nửa thế kỷ hoạt động trên thị trường, Vietcombank hiện có trụ sở chính tại Hà Nội, cùng với hơn 500 chi nhánh và phòng giao dịch khắp cả nước và 3 công ty con gồm công ty tài chính Vinafico Hồng Kông, công ty chuyển tiền tại Mỹ và một ngân hàng con tại Lào, một văn phòng đại diện tại Singapore và các công ty trong nước đang trực tiếp quản lý thuộc các lĩnh vực chứng khoán, đào tạo, bất động sản. Bên cạnh đó, hoạt động của ngân hàng còn được hỗ trợ bởi 1.249 ngân hàng đại lý tại 102 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới. Ngày 1 tháng 1 năm 2019, Vietcombank chính thức khai trương văn phòng đại diện ở Mỹ tại phòng 1428 tòa nhà One Rockefeller Plaza thuộc khu trung tâm Manhattan, thành phố New York. Thứ năm, năm 2020, tổng tài sản của Vietcombank đạt 57 tỷ đô, xếp sau Ngân hàng Đầu tư Phát triển Việt Nam và Ngân hàng Công thương.
Tuy nhiên, về lợi nhuận lại dẫn đầu toàn ngành. Có phải hiệu quả không nhỉ? Vietcombank cũng là doanh nghiệp đại diện duy nhất có mặt trong top 1.000 doanh nghiệp niêm yết lớn nhất thế giới. Theo bảng xếp hạng The World's Largest Public Companies 2020 thì Vietcombank xếp hạng thứ 937, tăng 159 bậc so với năm 2019 và được tạp chí Forbes đánh giá là doanh nghiệp có giá trị thương hiệu lớn nhất ngành với trị giá 251 triệu đô la Mỹ. Đồng thời, cũng là nơi có môi trường làm việc tốt nhất của hơn 20.000 nhân viên đang làm việc do công ty Alphabet bình chọn. Ngoài ra, Vietcombank luôn được chứng nhận là ngân hàng có chất lượng thanh toán quốc tế xuất sắc đến từ các ngân hàng lớn như Citibank, JP Morgan Chase. Tiếp theo, dự án bất động sản lớn mà Vietcombank thực hiện là tháp Vietcombank Tower, tọa lạc tại số 5 công trường Mê Linh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Tháp được hoàn thành vào quý 3 năm 2015 với tổng chiều cao 206 m, diện tích sàn 3.232 m². Tháp có 35 tầng, gồm 4 tầng hầm. Dự án được thực hiện cùng với 3 đối tác liên doanh gồm Công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh Vietcombank Bondi Bến Thành, Tập đoàn Bondi Investment Hồng Kông và Công ty cổ phần dịch vụ thương mại thành phố Hồ Chí Minh Centraco. Vietcombank Tower được thiết kế bởi công ty Pelli Clare Architect, kiến trúc sư người Mỹ Caesar Pelli. Công ty này đã từng thiết kế tháp Petronas Malaysia, trụ sở ngân hàng Bank of America tại North Carolina, Mỹ. Tòa tháp Vietcombank tuy không cao bằng Landmark 81 hay Bitexco, nhưng vẻ đẹp của nó không ai sánh bằng. Với mặt tiền tòa tháp hướng sông ngay trung tâm thành phố, rất khó để tìm vị trí đẹp như thế này. Cùng với không gian kiến trúc hiện đại, mạnh mẽ đạt tiêu chuẩn văn phòng cho thuê loại A, đồng thời khẳng định được tầm vóc về thế và bền vững của trụ sở ngân hàng, có thể nói rất đậm tính Mỹ. Thứ bảy, năm 2021, Vietcombank đã cho ra thành công dịch vụ Digibank, hợp nhất cả hai nền tảng Mobile Banking và Internet Banking. Chỉ với một tên đăng nhập và một mật khẩu, chúng ta có thể giao dịch với hạn mức lên đến 3 tỷ đồng. Bên cạnh đó, Vietcombank cũng có phương thức bảo mật giao dịch như Smart OTP và phương thức xác thực đăng nhập bằng Face ID, Touch ID. Mới đây, họ cũng cho ra một sản phẩm công nghệ định danh điện tử eKYC Know Your Customer, giúp khách hàng có trải nghiệm ngân hàng tại nhà tốt nhất. Ví dụ, chúng ta thường đăng ký các dịch vụ ngân hàng thì phải đến ngân hàng để thực hiện. Tuy nhiên với công nghệ định danh điện tử eKYC cùng với điện thoại thông minh, thông qua việc chụp ảnh khuôn mặt và hoàn tất một số giấy tờ thì ta có thể đăng ký và kích hoạt dịch vụ Vietcombank Digibank ngay tại nhà mà không cần phải ra đến ngân hàng. Cuối cùng, tháng 10 năm 2020, Tổng cục Thuế đã tôn vinh người nộp thuế nhiều nhất, trong đó Vietcombank thuộc top 30 doanh nghiệp có thành tích đóng góp vào ngân sách nhà nước lớn nhất. Trong 5 năm 2015-2019, Vietcombank đã đóng góp cho ngân sách nhà nước hơn 30.700 tỷ đồng. Trong đó, tổng số thuế và phí đạt hơn 19.000 tỷ đồng. Ngoài ra, Vietcombank còn có các hoạt động an sinh xã hội, thể hiện một phần trách nhiệm của một doanh nghiệp đứng đầu trong ngành. Với mục tiêu xuyên suốt là hướng tới một ngân hàng xanh, phát triển bền vững vì cộng đồng, thông qua các chương trình như chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau và luôn đồng hành cùng các sự kiện mang tính thời sự. Vietcombank không ngừng đẩy mạnh với nhiều chương trình thiết thực, ý nghĩa được triển khai trên quy mô lớn, đóng góp vào sự phát triển chung của cộng đồng, xã hội